Xin chào các cháu đã đến với vlog của ông Tùng Vlog. Hôm nay thì ông sẽ hướng dẫn các cháu sút một quả knuckleball khổng lồ. Mình đùa ấy. Xin chào tất cả mọi người đã trở lại với channel của mình. Ngày hôm nay thì là một nội dung khá là hay ho. Mình sẽ quay lại ban đầu. Đó là làm thế nào để có thể sút knuckleball một cách hoàn hảo. Trong buổi ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn tất cả mọi người từ việc chuẩn bị bắt đầu đến việc kết thúc một buổi tập knuckleball. Và đây chính là một buổi tập knuckleball của mình. Thường một buổi tập mình sẽ mang rất là nhiều bóng. Ở đây sẽ có khoảng 12 quả bóng. Như các video trước nếu mà các bạn xem thì các bạn sẽ nhớ là mình sẽ mang nhiều bóng để có thể tập, để không mất thời gian đi nhặt. Đây là cái túi Doraemon của mình. Ở trong này thì mình có một vài cái cone, hay người ta gọi là cái nấm, để có thể để trồng, để mình có thể dê dắt rồi mình sút. Trong túi của mình thì có một vài cái băng. Băng này thì để phòng chấn thương và xước sát, cũng như là khi mà đi một vài đôi giày mới thì mình sẽ cần phải băng cái gót chân lại để cho nó không bị chóc ra chân. Thường thì mình sẽ mang 2 đôi giày, đôi X và đôi Predator. Hầu hết các đôi này thì mình tháo hết dây bởi vì là nó rất là bó và phần upper rất tốt. Và cái rất quan trọng đối với mình đó chính là cái này. Cái này là kem chống nắng. Không phải là dành để đi biển đâu, nhưng mà mình cần phải dùng kem chống nắng rất nhiều. Vì Sài Gòn thời tiết rất là nóng nực, và nếu mà không dùng kem chống nắng thì mấy ngày nữa da mình sẽ đỏ ửng lên và sẽ bị chóc da. Như vậy lên video sẽ không còn đẹp nữa và các bạn sẽ không còn xem mình nữa. Mình sẽ bôi kem chống nắng. Thực ra là không phải là điệu đà gì đâu, các bạn đừng có đùa, bởi vì nếu mà chúng ta không dùng kem chống nắng cũng rất là nguy hiểm khi mà các bạn tập ở ngoài trời, nhất là nếu mà tập vào buổi chiều. Mặc dù buổi sáng này là chưa có nắng gắt lắm, nhưng mà theo kinh nghiệm của mình thì mình thường tập và mấy ngày hôm sau da các bạn sẽ bị đen xì, và nếu mà không dùng kem chống nắng thì có nguy cơ bị ung thư da nữa đấy, các bạn biết không? Thường thì mình tập knuckleball thì mình sẽ chọn đôi X. Đôi Predator thì mình sẽ sử dụng knuckleball khi mà mình tập dê qua cái cone, bởi vì cảm giác bóng nó sẽ tốt hơn đôi X. Nhưng mà đôi X này là đôi mà có thể chạy rất nhanh và tăng tốc và sút chuẩn. Đây là đôi mà mình thích nhất để sút knuckleball. Ok, mình sẽ đi giày. Ok là sẽ mang đồ tập của mình ra giữa sân. Bị mắc các bạn. Mấy ngày nay mình đi nhiều quá, mấy quả bóng này bị non hết rồi. Mà hôm nay vội quá không mang bơm, chết tôi rồi. Rất là may bởi vì sân tập của mình lại có bơm, nên là mình đã được cứu sống. Những quả bóng này sẽ được bơm lên bằng một cái xì. Rất nhanh gọn các bạn ạ. Knuckleball thì việc đầu tiên các bạn cần phải lưu ý và rất quan trọng đó là các bạn cần phải khởi động. Khởi động ở đây thì thường thì mình sẽ chạy. Mình sẽ chạy khoảng 3 vòng sân. Mình đang chạy đến vòng thứ 3 rồi và sẽ cố gắng hoàn thành nó. Lần đầu tiên mà mình vừa phải chạy và vừa phải cầm cái camera nặng khoảng 4-5 cân này. Mình recommend tất cả các bạn khi mà tập sút là các bạn phải chạy. Ngay kể cả trước khi vào sân bóng cũng như vậy. Thường mình đi đá bóng là mình chạy hết. Bất cứ một trận đấu nào đều phải chạy. Và nếu mà không chạy thì cơ các bạn sẽ không được giãn. Khi mà các bạn va chạm, khi mà các bạn ngã thì cơ của các bạn sẽ không phản ứng kịp, và lúc đó là nó không còn dẻo dai nữa. Sau khi chạy xong thì mình sẽ tập đến khởi động tiếp, nhưng mà sẽ là tập đến những nhóm cơ chính, 3 điểm chính trên đôi chân của các bạn. Đó chính là cổ chân, đầu gối và phần hông. Mình thấy là các bạn rất lười tập khởi động, bởi vì các bạn nhìn thấy bóng các bạn rất là ham, và cái việc này nó ảnh hưởng rất lớn đến chuyện là các bạn tập sút. Bởi vì các bạn tập sút mà các bạn không khởi động cơ là các bạn rất dễ chấn thương, và một phần rất quan trọng đó là không hiệu quả. Cơ các bạn không phản ứng kịp. Não các bạn muốn cho chân sút đúng cái trái bóng đấy, đúng cái điểm đó, nhưng mà cái cơ mình chưa nóng và chưa hoàn thiện được thì nó không thể đáp ứng được cái nhu cầu từ não truyền xuống để cho các bạn sút. Khởi động là một phần rất quan trọng, mình xin nhấn mạnh rất quan trọng. Video cũ mình có một video là mẹo sút knuckleball. Thì trong phần mẹo này thì các bạn sẽ cần phải để ý đến việc là các bạn làm quen với quả bóng trước khi sút knuckleball. Thì thường mình dạy là các bạn sút vào một cái lưới, và khi mà mình tập luyện mình cũng như vậy. Và mình sẽ sút khoảng 50 trái đầu, 50 đến 100 trái đầu. Các bạn có thể sút vào lưới để cho mình quen cái điểm chạm. Các bạn nhớ, mình nhắc lại tất cả kỹ thuật.
Kỹ thuật lấy đà thì các bạn sẽ lấy khoảng 3 bước, 1, 2, 3 xong rồi các bạn sút. Còn điểm chạm thì sẽ điểm chạm vào phần mu của chân. Mu chân này. Khi mà sút thì các bạn duỗi hết cỡ ra và khóa cổ chân lại. Khi mà văng chân thì chạm vào giữa phần này của quả bóng, văng và nhảy qua. Và chúng ta sẽ tập với cái này trước. Tập trung này. 1, 2, sút này. Đúng điểm này. Mu bàn chân vào đây. Khi mà các bạn sút quen rồi, các bạn sút khoảng 50-100 trái rồi, chúng ta sẽ quay ra tập với gôn lớn. Ở đây thì trước mặt mình là cái gôn sân 9. Khoảng cách của nó khá lớn. Nó nhỏ hơn gôn sân 11 một chút, nhưng mà nó to hơn khung gôn của sân 7 ngoài Bắc mình rất nhiều. Và nó là một cái gôn rất là tốt và để cho chúng ta có thể tập luyện được. Thường thì mình sẽ tập khoảng cách từ giữa sân 9. Khoảng cách nó sẽ rơi vào từ 30 đến 35 mét. Và khi mà mình sút thì bước đầu tiên khi mà mình bắt đầu sút với gôn đó là sẽ sút để cho làm sao mình quen với cái đường bóng trước. Khi mà đường bóng bắt đầu đi knuckleball rồi thì mình mới đến cái phần để mà mình tập sút vào một điểm mà mình mong muốn. Ta sẽ sút để lấy đường bóng trước, tập để lấy đường bóng. Đường bóng chưa được tốt lắm bởi vì cổ chân mình chưa khỏe. Nó đang hơi bị xoáy vào trong một chút bởi vì mình ăn vào phần má trong nhiều quá và cái cách đưa chân của mình chưa chuẩn. Đường bóng knuckleball đã bắt đầu xuất hiện các bạn ạ. Điều quan trọng của phần đầu tiên này đó là các bạn phải tập để cho trái bóng mình đi theo cái đường bóng knuckleball mà mình mong muốn. Sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu nắn để tập sút vào điểm. Với lần sút đầu của mình thì mình có một vài đường bóng knuckleball rồi nhưng nó chưa thực sự rõ ràng. Và lần thứ hai này thì mình sẽ sút nhiều hơn nữa. Tất cả những cú sút của mình sẽ phải là đường bóng knuckleball. Sau đó thì chúng ta mới tập sút vào cái điểm mà mình mong muốn. Khi mà chúng ta bắt đầu có những cái đường bóng knuckleball rõ ràng rồi thì cái điểm mà chúng ta cần phải ngắm đến đó chính là điểm khó bắt nhất của thủ môn, đó chính là hai góc chữ A. Đây là hai góc chết của khung thành và nếu các bạn sút knuckleball mà bóng vào đấy thì mình đảm bảo 100% không có một thủ môn nào bắt được, kể cả thủ môn chuyên nghiệp. Với khoảng cách 30 đến 35 mét này thì quá khó cho một thủ môn có thể bắt được góc chết với knuckleball. Cũng là knuckleball nhưng mà chưa khó, chưa đủ độ khó. Ăn vào mà trong quá nhiều rồi. Thường thì hai lần sút đầu thì rất là khó để các bạn có thể có những cái đường bóng đẹp và đi theo đúng ý muốn. Các bạn cần phải tập đến, với mình thì với 10 đến 12 trái bóng thì mình cần phải đến lần thứ 4, thứ 5 thì hầu hết các trái bóng mới đi theo cái ý mà mình mong muốn được. Và tại sao ở đây không phải là chuyện trình độ hay không mà đây là chuyện tập luyện. Khi mà các bạn tập luyện thì các bạn sẽ hiểu được tại sao knuckleball lại khó như vậy. Và ngay kể cả những cầu thủ chuyên nghiệp, kể cả những cầu thủ Việt Nam có mấy người sút được knuckleball đâu. Và những người như Ronaldo, những người như Bale hay là những người như David Luiz, những người mà sút knuckleball rất tốt, họ phải tập hàng tỷ lần và họ phải tốn rất nhiều thời gian ra để có thể tập knuckleball. Chính vì thế các bạn cần phải tập rất chăm chỉ. Mình buộc phải chuyển sang sân 5 để sút bởi vì sân mình đang tập thì đã phải nhường cho các bạn nhỏ tập rồi. Và đây là các bạn nhỏ của chúng ta. Các bạn nhỏ chúng ta đang tập luyện đúng cái địa điểm của mình. Mình phải chuyển sang sân bên này để tập. Khi mà chúng ta đi đến đây thì chúng ta phải ngoặt bóng để có thể sút vào điểm mà mình mong muốn. Wow, các bạn có thể thấy đường bóng rất rõ ràng nhưng mà nó chưa trúng mục tiêu.
rưỡi đã trôi qua và bây giờ mình sẽ chuyển sang tập với hàng rào. Đây là cái goal phía trước, nó là cái hàng rào để mình có thể tập sút knuckleball vượt hàng rào và cắm xuống. Bài tập này là bài tập khó nhất của knuckleball và cuối cùng thì chúng ta vẫn phải có kết quả là sút trúng điểm mà chúng ta mong muốn. Với cái nóng như này thì các bạn buộc phải nghỉ. Hôm nay thì ra là mình khá là khỏe khi mà mình tập đến 2/3 của buổi tập mình mới phải nghỉ. Mà các bạn mỗi buổi tập khoảng 2 đến 3 tiếng thì nhớ mang theo nước. Không có nước và các bạn đài. Mình sẽ tóm tắt lại một chút nha. Đầu tiên sẽ là khởi động, sau đó sẽ tập với bóng tĩnh, sau đó sẽ tập với đích điểm mốc, sau đó sẽ tập với hàng rào. Tất cả những bài tập để chi tiết ở trong knuckleball thì mình đã nói trong vlog rồi. Và nếu các bạn vẫn còn nhiều các câu hỏi khác thì đừng quên comment ở bên dưới như mọi khi. Và ngay sau đây đó là tất cả những video tập luyện của các bạn gửi về cho mình. Như thường lệ thì đừng quên bấm đăng ký, bấm chuông thông báo để có thể nhận được tất cả những video mới nhất của mình hàng tuần. Còn nếu mà bạn là một người mới xem channel của mình thì có thể xem những video cũ ở đây hay ở đây. Và trước khi tắt màn hình, đừng quên bấm like và share video của mình nữa. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người những video sau. Bye!